Thưa quý vị và các bạn, thì hiện tại bây giờ thì đang rất nhiều bạn bè của Phong đang đi du lịch ở khắp các vùng miền đất nước. Không biết là các bạn ấy đang đi du lịch hay là đang đi chịu cực khổ thì em Phong cũng không rõ. Hôm nay thì em Phong ở nhà và quyết định là sẽ quay review cho quý vị xem về một cái chốn ăn chơi mà do mấy anh em nhà mình tạo ra. Đã nhiều lần trên những cái video của em Phong thì em Phong có nói với quý vị là thay vì chúng ta bỏ ra 5 triệu, 7 triệu, 10 triệu để chúng ta đi du lịch, mà đi du lịch là gì? Du lịch tức là đến một cái nơi mà người khác người ta chán rồi, thế là chúng ta lại tới và cứ người nọ đi qua chỗ người kia, thì đương nhiên là cái đấy thì nó cũng hay. Nhưng mà ngoài việc chúng ta đi chơi ra thì như quý vị thấy là ở đây em Phong có một cái nhà vườn. Nếu mà quý vị nào mà thường xuyên xem em Phong và thường xuyên theo dõi các cái kênh truyền thông của em Phong thì quý anh chị có thể thấy là em Phong có một vài những cái khu, ví dụ như là homestay, rồi có những cái khu garden farm. Đó là những cái nơi mà cũng thuộc dạng như là một trong số những cái khu du lịch nho nhỏ để bà con cô bác ở mọi vùng miền đất nước tới để tham quan. Thì hôm nay thì em Phong không có đi đến tỉnh nào cả, mà em Phong đang ở Bình Dương. Đây là một cái khu nhà vườn bên gia đình nhà em Phong xây dựng nên để cuối tuần về đây vui chơi nghỉ dưỡng. Thì không biết là có anh chị nào mà chúng ta cùng cái suy nghĩ với em Phong hay không. Nếu như anh chị nào mà chúng ta có cùng cái suy nghĩ đó là thay vì chúng ta đi chơi đến những cái nơi của người khác, chúng ta phải trả tiền, thì chúng ta bỏ tiền ra để xây dựng cho gia đình nhà mình một cái khu vui chơi riêng. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ review cho mọi người xem về cái khu này một cách chi tiết, để bác nào mà có ý định mà ưng thì có thể kêu em Phong làm cho quý anh chị một khu. Còn quý anh chị nào mà máu nữa thì chúng ta chiến đấu luôn, tức là mua luôn cũng được ha. Đó. Mình cũng rất là thoải mái trong vấn đề chuyển nhượng, giao dịch, mua bán những bất động sản mà mình đang có. Đó. Bên đây thì hàng rào, và ngay vị trí chỗ này thì là một cái vòi nước để mình tắt nước đi đã. Sau khi tắt nước thì trò chuyện với quý vị cho nó rôm rả, cho nó thoải mái, được không ạ? Bạn Caravan đi theo mình, đi ra đây để cho mọi người xem về một cái điều đặc biệt mà mình muốn giới thiệu với mọi người. Thưa quý vị và các bạn, thì ở phía bên tay trái này của em Phong, tức là cách đây khoảng chừng 200 m, thì ngay vị trí đó, đó chính là cái suối Cầu Trệt. Tức là ở trong khu vực Thủ Dầu Một, Bình Dương ấy, giáp ranh giữa phường Hiệp Thành và phường Định Hòa. Nó có một cái khu mang tên đó là khu phường Định Hòa. Thì cái suối đó là nó ngăn cách giữa phường Hiệp Thành và phường Định Hòa. Thì tức là cái khu em Phong đang đứng ở đây nó là phường Hiệp Thành. Bên kia thì nó có khu dân cư Định Hòa. Quý anh chị nào mà chúng ta ở Bình Dương thì chúng ta sẽ rất dễ nhận ra, bởi vì là có rất là nhiều các cái đất tái định cư nằm ở trong cái khu đó, và có một cái bệnh viện tỉnh mang tên là bệnh viện 1.500 giường rất là to, đang trong quá trình xây dựng và chuẩn bị hoàn thiện rồi. Và có một cái công an thành phố Thủ Dầu Một cũng xây dựng ở bên trong khu vực khu dân cư tái định cư Định Hòa đó. Tức là từ đây qua đó chỉ khoảng chừng 500 m thôi, và từ đây đến cái suối Cầu Trệt khoảng 300 m. Thì nó là một cái vị trí rất là lý tưởng. Chiều đến chúng ta có thể ra đó câu cá cũng rất là thú vị. Và khu này thì nó rất là mát, thưa quý anh chị. Và đặc biệt thì Bình Dương cũng như là các cái tỉnh thành trong khu vực miền Nam thì mấy ngày nay nóng kinh khủng khiếp, nóng lắm quý vị ạ. Em mà là người nhỏ gầy mà cũng cảm thấy nóng nữa, thì không biết là quý anh chị mà chúng ta cảm giác như thế nào, nhưng em cảm giác rất là nóng. Rồi, thì để đáp ứng được cái nắng nóng đó thì chúng ta sẽ cần phải có một cái chỗ ăn chơi nghỉ dưỡng. Đó, thì hôm nay em sẽ review chi tiết cho quý vị xem về khu này. Khu này của em Phong thì nó có chiều ngang là 9 m. Đó. Bắt đầu từ cái trụ cột này qua đến hết cái bờ rào bên đây, dài lắm. Đây, đi qua đây bạn ơi. Đấy, đi qua hết bên đây. Đấy, là chiều ngang là 9 m. Đấy, kế bên là một căn nhà đang trong quá trình xây dựng. Thì trong video sau em sẽ review cho quý vị xem về vấn đề xây dựng ở trong căn nhà đó. Rồi, hôm nay thì chúng ta sẽ tập trung vào cái khu ăn chơi nghỉ dưỡng này, bởi vì hôm nay là lễ mà thưa quý vị. Thay vì chúng ta đi chơi ở những nơi khác thì chúng ta sẽ chơi ở nhà mình luôn. Thì ngày mai mình sẽ tổ chức một cái bữa tiệc nhỏ nhỏ ở đây, mời anh em bạn bè, những người mà không đi chơi xa thì sẽ về nhà mình chơi. Thì khu ở đây thì nó rất là đơn giản thôi. Quý anh chị đứng ở ngoài sân này, ngoài đường này, quý anh chị nhìn vào là quý anh chị đã thấy hết rồi. Nó chỉ bao gồm là một miếng đất là ngang 9 m và chiều dài là 21 m. Đó. Thì trong đây thì mình sẽ bố trí bao gồm có là
4 cái hạng mục tất cả. Hạng mục đầu tiên đó là hạng mục về chỗ để xe. Đấy, ngay chỗ này thì chúng ta có thể để xe ô tô hoặc để xe máy. Rồi hạng mục thứ hai đó là hạng mục cảnh quan sân vườn. Thì quý anh chị thấy là cảnh quan sân vườn đây thì được trồng cỏ nhung nhật ở phía dưới, và cái cổng phụ ở đây này thì mình có làm một cái đường đá nát đi vòng vòng ở đây. Đấy, nhìn cho nó thơ mộng. Đồng thời thì nhấn nhá thêm một vài những cái cây. Đấy, quý vị thấy là có cái cây này đang trong quá trình ủ nuôi dưỡng những cái cây. Đó. Rồi phía bên đây thì cũng có những cái cây xanh để tạo cái vẻ đẹp thẩm mỹ cho cái khu vực sân vườn ở phía bên ngoài ở đây. Thì hai bên này thì đều được xây hàng rào bằng gạch đinh rất là kiên cố chắc chắn. Và phía bên trong đó thì quý anh chị thấy là một cái nhà gỗ. Thì nhà gỗ này ở Bình Dương ấy thì gần như là rất ít người chơi, bởi vì là thường cái nhà gỗ này sẽ được xây dựng ở những cái vùng cao. Ví dụ như là ở trên Đắk Nông em thì cũng thường xuyên là có nhiều những cái hộ gia đình người ta cũng xây cái nhà gỗ kiểu như vậy ở trong những cái khu vực ăn chơi của người ta, ví dụ trong vườn hoặc là trong những cái khu thắng cảnh đó. Vậy đây quý vị đã xem qua là một hạng mục, hai hạng mục, ba hạng mục là cái nhà, và hạng mục thứ tư đó là khu ăn và khu vệ sinh đó. Thì trong cái cảnh quan sân vườn ở đây thì quý vị nhìn thấy là nó cũng khá là đơn giản thôi, không có gì là quá là cầu kỳ, bởi vì là gia đình muốn làm theo cái kiểu nó đơn giản nhất để làm sao mà khu này nó phục vụ mình chứ mình không có phục vụ nó. Quý anh chị thấy ở đây chỉ có một vài những cây đơn giản thôi, thì hàng ngày chúng ta chỉ cần dùng cái vòi nước để chúng ta tưới đó. Tại vì có người ở đây luôn cho nên là không cần phải lắp những cái hệ thống tự động. Còn nếu như quý anh chị nào mà chúng ta không ở những cái khu vui chơi này của mình, tức là cái nhà vườn ở đây thì mình sẽ gọi nó là căn nhà thứ hai chứ không phải là căn nhà chính đó. Thì nếu mà quý anh chị nào mà chúng ta làm một cái khu này mà chúng ta muốn cao cấp hơn thì chúng ta có thể sử dụng những cái thiết bị điện tử thông minh, ví dụ như là công tắc điện thông minh để bật điện mỗi tối này, rồi thì các cái hệ thống mở vòi nước tự động để mà chúng ta không cần ở gần, chúng ta cũng vẫn có thể làm được, đúng không? Rồi, ở đây là một cái chòi bắt rác. Cái chòi này thì cũng dùng để ngồi chơi, uống cà phê, ăn nhậu đó. Và cái khu vườn ở đây, một cái khu vườn nhỏ nhỏ rất là xinh. Em rất là thích cái khu vườn này. Hôm trước ấy thì là bác thợ làm ấy, là bác tính là làm bằng cỏ hết. Thế nhưng mà em bảo là chỗ này phải tạo nên một cái tiểu cảnh nho nhỏ ở đây. Thì khi tạo nên cái tiểu cảnh này nó rất là đơn giản đó. Quý anh chị thấy là một cái cây này. Cây này là cây thiên tuế này, và những cái cây nhỏ nhỏ xung quanh. Và kết hợp với nhà mình đang có dư những cái viên gạch này. Đó, xếp thành cái hình như vậy đó, thì tạo nên một cái khu vườn nho nhỏ nhìn nó cũng rất là dễ thương, đúng không ạ? Và căn nhà này thì được làm theo kiểu thô mộc, cho nên là quý anh chị thấy là bờ rào là chỉ có xây thôi, không có tô, và để nguyên nộ gạch ra như vậy thì tạo nên một cái bức tranh cũng khá là hài hòa, đúng không quý vị? Đó. Rồi qua đến xuyên qua kia thì chúng ta lại nhìn thấy một cái vườn cây, thì nó cũng tương tự như cái vườn bên này thôi. Theo cảm nhận của em Phong thì cảm thấy khá là ok. Đó. Và cái này là gỗ này thì mình có một người anh ở phương xa, ở trên Gia Lai, anh ấy cung cấp cho nên là để cho cái giá nó cũng khá là tốt. Quý anh chị nào mà có nhu cầu làm nhà gỗ thì em Phong có cái nguồn làm những cái nhà này, giá khá là ok, khá là hữu nghị, hãy liên hệ cho mình ha. Rồi qua đến bên đây thì bên kia là một cái cây thiên tuế, và bên đây thì sẽ là cùng một cái cây nó cũng mang tính chất về tài lộc, để hỗ trợ cho cái khu vực vui chơi của mình nó thêm phần sinh động, cũng như là có cái gì đấy mang sinh khí, mang tài lộc cho gia đình đó. Đây, tiếp tục là đến cái nhà chính nha quý vị. Đó, rồi, bạn Caravan lùi ra ngoài cho mọi người nhìn cái nhà chính khi mà mình đứng ở đây, để xem là cái nhà chính khi mà xuất hiện ở trên hình thì nó có ok hay không, có đẹp hay không, đúng không ạ? Thì cái nhà chính ở đây thì nó bao gồm có một trệt một lầu. Nó giống như là nhà sàn đấy quý vị. Ở tầng trên ấy thì nó là tầng sàn, còn ở tầng dưới này nó sẽ là tầng trống, mô phỏng theo kiểu nhà sàn ở khu vực Tây Nguyên và khu vực Tây Bắc. Đấy. Sao quý vị thấy nhìn có bề thế, có hoành tráng không? Đây là những cái cột gỗ này, nhìn cũng khá là chắc chắn, hiện tại là cũng đang quấn giấy bóng vào trong quá trình bảo dưỡng. Và thưa quý vị các bạn, thì hiện tại thì em Phong cũng có một người bạn đang bán cà phê ở quán cà phê đó, cà phê Ruby. Quý anh chị nào mà chúng ta ở Thủ Dầu Một ở Bình Dương thì ghé cà phê Ruby ở đường Nguyễn Văn Trỗi ra với đường Tô Vĩnh Diện để thưởng thức những ly cà phê cũng như là ly nước ép thơm ngon. Ở trong cái thời tiết nắng nóng như vậy thì rất là tuyệt vời. Cảm ơn Ruby đã tài trợ cho chương trình này. Cảm ơn Ruby đã tài trợ cho ly nước. Ok, rất là ngon đó quý vị.
Rồi tiếp theo thì quý anh chị sẽ thấy là ở đây là tại vì cái nhà gỗ ấy, thì thường ở khu vực Tây Nguyên ấy, hoặc là khu vực Tây Bắc ấy, quý vị thấy là nó hơi thấp, mà mang vào trong Bình Dương đây mà để làm nên cái nhà gỗ mà nó thấp như vậy ấy, thì nó sẽ không đẹp. Thành thử ra là bên mình có làm thêm cái trụ bằng đá ở phía dưới này. Đương nhiên ở dưới này là xây bê tông, sau đó ốp đá vào. Đấy, quý vị thấy là cái anh thợ đá làm cũng khá là chuẩn chỉ với cái đường nét uốn cong cũng như là những cái gờ đá nhìn cũng khá là hấp dẫn. Đó. Rồi chúng ta sẽ có 2, 4, 6, 8 cái trụ. Đấy, và phía dưới đây. Đấy, đây là cái phần trần nhà. Thì với cái khu vực này chúng ta có thể tổ chức những cái bữa tiệc nhậu nhẹt cùng bạn bè ở vị trí đây, nếu như phía ngoài kia nó mưa hoặc là ngoài kia nó nắng, đúng không? Và nếu như trời nó mát buổi chiều buổi tối thì chúng ta có thể tổ chức ở ngay khu vực sân, ngay cái chỗ mà thiết kế để xe đó quý vị. Đó. Bạn quay gần một chút cho người mình nó đẹp trai lên, xa quá nó bớt đẹp trai đi. Tiếp theo thì phần phía dưới đây chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu xem là phía sau nó sẽ có cái gì. Tức là ngoài khu ăn chơi rồi có rồi này, khu để xe có rồi, cảnh quan có rồi, thì chúng ta sẽ phải có một cái chỗ để rửa. Đây là cái khu vực để rửa và để chế biến đồ ăn. Thì cái khu này là sẽ thông ra khu vực phía sau. Phía sau ở đây nó là một cái miếng đất nó rộng khoảng chừng mấy hecta ấy. Cho nên là mình có tận dụng mở một cái ô thoáng ở đây. Đó, chắc chắn là nhà bên người ta sẽ không xây sát vào đây, bởi vì là đất của người ta nó rất là rộng, cho nên là mình có chừa một chỗ ở đây. Thì cái chỗ này sẽ là cái chỗ để chế biến, vì sau này sẽ đặt một cái bàn chế biến ở đây. Đấy. Rồi khu vực bên đây thì sẽ đặt một cái bàn ăn bằng gỗ. Đấy, cái này đang lựa chọn một cái tấm phản hay là một cái bàn gỗ to ở vị trí này. Đó. Rồi qua khu vực bên đây thì chúng ta sẽ có một cái khu vực gọi là bếp để đun nấu các cái món ăn này. Rửa thì chúng ta sẽ có khu vực rửa ở vị trí này. Đó. Rồi chế biến thì chúng ta có bếp từ ở đây. Ở dưới này cũng đóng tủ bằng nhôm rất là đẹp. Trên đây thì cũng ốp bằng gạch, thì nó cũng khá là sạch sẽ và thẩm mỹ. Rồi trong đây thì chúng ta sẽ có một cái khu vệ sinh. Khu vệ sinh ở đây thì nó cũng đơn giản như nhiều những căn nhà mà em Phong thường làm thôi. Quý vị thấy là cửa nhôm kính sinh pha này, gương này, lavabo này. Đó. Và cầu và sen tắm ở phía bên trong nữa thôi, chứ không có gì đặc biệt. Đó là cái khu chủ yếu là mình quan tâm về cái khu ăn chơi nhảy múa ở phía bên ngoài này, đúng không? Đó thì quý anh chị nào mà chúng ta thích những cái khu kiểu như vậy thì có thể liên hệ với em Phong. Khu này thì ở Bình Dương quý vị, Thủ Dầu Một Bình Dương, phường Hiệp Thành. Giờ chúng ta sẽ lên trên. Lên trên thì chúng ta sẽ ngắm xuống dưới, nó cũng khá là thú vị, khá là thơ mộng. Lên đến bên trên đây thì chúng ta sẽ ngắm toàn cảnh cái phường Hiệp Thành, thưa quý vị các bạn. Mà phường Hiệp Thành ở đây nó không phải là khu vực trung tâm của phường Hiệp Thành, mà nó là ven phường Hiệp Thành, giáp ranh với lại phường Định Hòa. Thì hồi nãy đứng ở dưới em có nói với quý anh chị đó là công an thành phố Thủ Dầu Một. Để quý vị thấy là cái tòa nhà bên đó là công an thành phố Thủ Dầu Một. Và cái tòa nhà cao thật là cao bên kia, hai tòa nhà đôi đó, hai cái tháp đó, thì đó chính là bệnh viện tỉnh 1.500 giường. Và chúng ta sẽ có những cái view khá là ok, khá là tốt. Và nếu như quay ra phía đằng sau nhà mình thì ở đây cũng có một cái hộ gia đình người ta đang làm view, đang làm nhà vườn ở ngay trung tâm của thành phố Thủ Dầu Một. Bên đó thì quý vị thấy là nhà biệt thự. Đó, rồi dưới đây thì sẽ có những cái nhà vườn người ta đang trong quá trình người ta làm. Đó. Rồi ở phía trên ở đây thì thứ nhất đó là một mặt sàn. Mặt sàn này thì sau này cũng sẽ bố trí một cái bộ bàn đặt ở đây. Đương nhiên thì cũng đang lựa chọn cái gỗ làm sao cho nó phù hợp với cái phối cảnh của cái căn nhà đã có, cũng như là làm sao mà cho chi phí nó phù hợp, nó vừa phải. Đó. Rồi bạn quay lên phía trên cho mọi người cùng xem về cái khu vực trần, cũng như là những cái cột, cũng như là cái kèo vì ở phía trên. Ở phía trên đây thì sử dụng ngói, và cứ đứng ở trên đây nhá quý vị, nó rất là mát, gió thổi khá là mát. Đó, rất là tuyệt vời khi mà có một cái căn nhà ăn chơi ở trong khu vực thành phố Thủ Dầu Một. Và đây, sau tấm vách kiếng này thì chúng ta sẽ có một cái phòng ngủ. Phòng ngủ này thì toàn bộ là được ốp bằng gỗ hết nha quý vị. Toàn bộ được ốp bằng gỗ hết. Trong ngoài là tất cả bằng gỗ hết. Này. Chúng ta vào đây xem thử. Đây là cái khu vực phòng ngủ. Trong đây sẽ có một cái cửa, khi mà bình thường chúng ta mở cái cửa ra thì sẽ đón gió ở phía bên ngoài vào. Rất là mát, đồng thời thì sẽ có máy lạnh nữa. Do là mới đang trong quá trình hoàn thiện được khoảng chừng 95% thôi. Thành thử ra là quý vị thấy là nó chưa có giường thì nhìn nó còn đơn điệu, nhưng mà khi mà có giường vào rồi ấy,
thì căn phòng nó sẽ rất là thơ mộng. Và bạn nào mà chúng ta ở quanh Bình Dương muốn thuê một cái homestay để hai vợ chồng làm tiệc, gọi là tiệc gì ta, gọi là tiệc trăng mật đấy, thì có thể thuê cái khu này của em, vừa gần vừa rẻ, đỡ tốn tiền đi lại đấy, lại ngay gần nhà đây. Thì sẽ tổ chức tiệc ở dưới đó rồi tiệc ở trên đây, đúng chưa đấy, và chúng ta sẽ có những cái khu để chúng ta vui chơi, cũng như là có những chỗ để chúng ta chụp hình, không cần phải đi xa mà chi phí lại rẻ đó. Hôm nay em Phong review cho quý vị xem về cái khu này, về cái căn nhà này, gọi là một căn nhà thứ hai, thứ ba gì đấy. Thế thì quý anh chị nào mà chúng ta có nhu cầu mua thì em Phong cũng bán luôn đấy. Cho nên là khi mà quý vị xem, mà nếu mà có anh em bạn bè nào, đồng nghiệp nào của mình ấy mà người ta thích cái kiểu ăn chơi như vậy thì có thể giới thiệu dùm em Phong, hoặc là có thể chia sẻ video này để bạn bè mình cùng xem và tham khảo về một cái căn nhà chòi ăn chơi tại khu vực Thủ Dầu Một, Bình Dương. Ở đây cái này hay này, ở trên đây có mấy cái đèn lồng này, nhìn nó cũng khá là thú vị nha quý vị. Đó, trên này có mấy cái đèn lồng này, 1, 2, 3, 4 cái này, rất là thú vị, nhìn nó cũng khá là xinh, khá là đẹp. Đó. Khu này thì về giá trị bất động sản đấy, nếu mà tính về giá trị đất ấy, thì nó khoảng chừng 5 tỷ tiền đất, và xây lên cái khu như thế này ấy, nó mất được khoảng nhô 1 tỷ một tí. Quý chị nào mà chúng ta có nhu cầu mua thì sẽ để cho quý vị một cái giá tốt, hoặc là quý vị nào mà chúng ta thích kết nối giao lưu thì chúng ta có thể qua tham quan, anh em ta trò chuyện sẽ bàn thêm về cái việc có thể làm cho quý vị một khu, hoặc là sẽ có những thương vụ đầu tư khác, đúng không ạ? Rồi, cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong video lần sau. Bye bye.